Thành Ba La Nại về đêm vẫn sáng rực ánh đèn. Trong những cung điện vàng son, âm nhạc không bao giờ tắt. Những vũ nữ vẫn múa, những chén rượu vẫn đầy và những nụ cười vẫn không ngừng nở trên môi. Ở đó có một chàng trai trẻ tên là Yasa. Anh là con trai của một nhà đại thương gia giàu có bậc nhất xứ sở. Yasa, chàng trai ấy, dường như có tất cả. Anh có lụa là để mặc, có hương hoa để ngửi, có những người đẹp vây quanh và một tương lai được trải đầy hoa hồng. Thế gian nhìn vào cuộc đời của Yasa và gọi đó là thiên đường. Họ ghen tị với anh, họ khát khao được đứng vào vị trí của anh. Thế nhưng, có một bí mật mà Yasa không bao giờ nói với ai. Anh đang mắc kẹt. Anh đang mắc kẹt trong chính cái thiên đường của mình. Mỗi ngày trôi qua, sự giàu sang không làm anh vui hơn. Nó chỉ làm cho nỗi trống rỗng trong anh lớn dần lên. Nó giống như việc bạn cố gắng lấp đầy một cái hố sâu không đáy bằng những món đồ trang sức quý giá. Bạn ném vàng bạc vào, nhưng cái hố vẫn cứ đen ngòm và im lặng. Yasa không tìm thấy ý nghĩa. Anh không tìm thấy câu trả lời cho câu hỏi: rốt cuộc mình sống để làm gì? Chỉ để hưởng thụ những khoái lạc này rồi chết đi sao? Cuộc đời của Yasa là minh chứng cho một sự thật mà nhiều người hiện đại chúng ta mãi đến khi già mới nhận ra. Có mọi thứ trên đời, nhưng không có lấy một khoảnh khắc bình yên. Rồi cái đêm định mệnh ấy cũng đến. Một bữa tiệc tùng linh đình vừa kết thúc. Những vũ nữ, những nhạc công, những người hầu cận, những người mà ban ngày còn rạng rỡ xinh đẹp, giờ đây đã thiếp đi trong những tư thế thiếu tự nhiên. Yasa thức giấc giữa đêm. Anh bước đi giữa phòng tiệc ngổn ngang. Dưới ánh trăng mờ ảo, những con người đang nằm ngủ kia trông không còn vẻ kiêu sa lộng lẫy. Họ nằm ngổn ngang, người há miệng, người nằm co quắp, quần áo xộc xệch, hơi thở nặng nề. Trong mắt Yasa lúc ấy, khung cảnh này không còn là một bữa tiệc, nó là một bãi chiến trường. Một bãi chiến trường của sự vô thường. Anh bỗng thấy kinh sợ. Không phải sợ ma quỷ, anh sợ chính sự giả tạo này. Anh nhận ra rằng vẻ đẹp mà mình theo đuổi hàng ngày chỉ là một lớp sơn mỏng, bên dưới là sự tàn úa không thể tránh khỏi. Anh thốt lên, giọng lạc đi giữa đêm vắng. Ở đây thật đau khổ, ở đây thật bức bách. Câu nói ấy không phải là sự than vãn của một kẻ thất tình. Đó là tiếng thét của một tâm hồn đã chịu đựng quá lâu sự giả dối. Anh rời khỏi cung điện, không mang theo vàng bạc, không mang theo người hầu. Anh chạy ra khỏi cái lồng vàng, chạy vào màn đêm, không biết đi đâu, chỉ biết rằng mình phải thoát khỏi nơi này. Trong màn đêm hoảng loạn, đôi chân rã rời đã đưa Yasa đến vườn Lập Uyển. Lúc ấy bầu trời mới chỉ vừa bắt đầu ửng sáng. Những vệt nắng đầu tiên của ngày mới xuyên qua màn sương mù mỏng manh, phủ lên mặt đất một màu vàng nhạt thanh khiết. Và giữa không gian tĩnh lặng đến lạ thường ấy, anh nhìn thấy một dáng hình. Không phải là một vị vua ngồi trên ngai vàng, không phải một thần linh trong đền đài lộng lẫy, chỉ là một vị sa môn ngồi bất động dưới gốc cây cổ thụ. Ngài không có vẻ gì là đang chờ đợi, không có vẻ gì là đang thuyết giảng. Ngài chỉ đang hiện hữu. Gương mặt Ngài bình thản đến mức Yasa cảm thấy như mọi âm thanh ồn ào, mọi nỗi lo âu của thế gian ngoài kia đều bị chặn đứng ở ngưỡng cửa của khu rừng này. Yasa đứng đó, chân tay run rẩy, hơi thở dồn dập vì kiệt sức. Anh là một công tử giàu sang, giờ đây nhìn anh thật thảm hại. Quần áo xộc xệch, bụi bẩn bám đầy trên mặt, đôi mắt thất thần. Anh sợ. Anh sợ rằng vị sa môn kia sẽ nhìn mình bằng ánh mắt khinh miệt của người đời, rằng vị ấy sẽ đánh giá anh là kẻ hư hỏng, là kẻ bỏ nhà đi hoang. Nhưng Đức Phật từ từ mở mắt. Cái nhìn ấy, Yasa chưa bao giờ được nhận một ánh nhìn như thế trong suốt cuộc đời mình. Nó không phải ánh nhìn của một người cha nghiêm khắc,
cũng không phải của người bạn bè lợi dụng hay của những kẻ hạ nhân chỉ biết cúi đầu. Đó là ánh nhìn của sự thấu cảm tuyệt đối. Đức Phật nhìn anh, nhưng Ngài không nhìn vào bộ đồ rách tả tơi, không nhìn vào vết bụi bẩn trên mặt, cũng chẳng mảy may bận tâm đến dòng dõi thương gia của anh. Ánh mắt ấy nhìn thẳng vào nỗi đau đang cuộn chảy trong tim Yasa. Ngài thấy được sự mệt mỏi của một tâm hồn đã quá tải với vật chất, thấy được sự khao khát cháy bỏng được tự do. Ngài nhìn anh như một người mẹ nhìn đứa con nhỏ vừa lạc đường tìm về nhà. Yasa thấy lòng mình như vỡ tung. Bao nhiêu sự kiêu hãnh giả tạo, bao nhiêu nỗi đau đớn kìm nén suốt bao năm qua, dường như chỉ cần cái nhìn ấy của Đức Phật là đủ để tuôn trào ra hết. Anh muốn nói điều gì đó, nhưng cổ họng nghẹn đắng. Anh chỉ biết khuỵu xuống. Đức Phật không đứng dậy, Ngài vẫn ngồi đó trên mặt đất, nơi không có sự phân biệt sang hèn. Ngài cất tiếng, giọng nói không vang dội như sấm sét, mà nhẹ nhàng như một cơn gió mát lành giữa trưa hè oi ả. Ở đây không có sự đau khổ, Yasa. Ở đây không có sự bức bách. Hãy đến đây, và ta sẽ chỉ cho con đường thoát khỏi sự giả tạo này. Khoảnh khắc đó, thế giới xung quanh Yasa hoàn toàn ngưng động. Trong tiếng nói của Đức Phật, anh không nghe thấy sự ra lệnh, không nghe thấy sự giáo điều. Anh chỉ nghe thấy một lời mời gọi quay về làm người. Yasa quỳ rạp dưới chân Ngài. Anh không quỳ xuống vì sợ hãi, cũng không phải vì phục tùng một quyền lực. Anh quỳ xuống vì lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, anh cảm thấy mình được nhìn thấy, anh được lắng nghe, và quan trọng nhất, anh được phép buông bỏ tất cả những lớp mặt nạ mà anh đã phải đeo lên suốt cuộc đời. Giữa khu rừng Lộc Uyển lúc bình minh, trong khi thế giới ngoài kia vẫn đang xoay vần trong những cơn mộng mị, thì tại đây, một tâm hồn vừa mới thức giấc. Có một câu hỏi tưởng như rất đơn giản, nhưng nếu một ngày bạn thật sự dừng lại để trả lời nó bằng tất cả sự thành thật trong lòng mình, có lẽ cả cuộc đời bạn sẽ thay đổi. Bạn đang sở hữu những thứ mình có, hay chính những thứ ấy đang sở hữu bạn? Hãy nhìn xuống bàn tay mình lúc này. Có thể bạn đang cầm một chiếc điện thoại, trong đó là hàng ngàn bức ảnh, hàng trăm cuộc trò chuyện, những con số trong tài khoản, những lịch hẹn, những mục tiêu, những dự định và cả vô số nỗi lo chưa từng được nói thành lời. Bạn nghĩ mình đang sử dụng chiếc điện thoại ấy, nhưng hãy thử thành thật. Một ngày có bao nhiêu lần bạn cầm nó lên mà chẳng hề có chủ ý? Bao nhiêu lần chỉ vì một tiếng chuông báo, một tin nhắn, một lượt thích trên mạng xã hội mà tâm trạng của bạn thay đổi? Có khi nào chính bạn không còn điều khiển được bàn tay mình nữa? Rồi hãy nhìn rộng hơn. Ngôi nhà bạn đang ở, chiếc xe bạn đang đi, công việc bạn đang làm, danh xưng người khác gọi bạn. Có thật đó chỉ là những thứ bạn đang sở hữu? Hay từng chút một, chúng đã âm thầm biến thành chiếc lồng vô hình giam giữ chính bạn? Chúng ta vẫn thường nghĩ, khi có nhiều tiền hơn, mình sẽ hạnh phúc. Khi mua được căn nhà lớn hơn, mình sẽ bình yên. Khi người khác công nhận mình sẽ sống nhẹ nhõm. Nhưng kỳ lạ thay, đích đến ấy cứ lùi mãi. Có chiếc xe, lại muốn xe sang hơn. Có căn nhà, lại muốn căn lớn hơn. Có 1 triệu, lại muốn 10 triệu. Có 10 triệu, lại muốn 100 triệu. Dường như lòng người chưa bao giờ biết đủ. Không phải vì cuộc đời thiếu, mà bởi cái tâm luôn cảm thấy mình đang thiếu. Đó cũng chính là câu chuyện của Yasa, một chàng trai trẻ sinh ra trong nhung lụa, gia đình giàu có, tiền bạc không thiếu, người hầu đông đúc, những bữa tiệc linh đình, những bộ quần áo đẹp nhất, những thú vui mà người bình thường cả đời cũng khó chạm tới. Nếu nhìn từ bên ngoài, Yasa chính là hình mẫu mà rất nhiều người ngày nay vẫn đang theo đuổi. Có tiền, có địa vị, có sự ngưỡng mộ, có tất cả. Nhưng rồi, một đêm, sau khi bữa tiệc kết thúc, mọi người đều ngủ, đèn đã tắt, tiếng nhạc đã im. Những người ca múa ngày thường rực rỡ, kiêu sa, lúc ấy nằm ngủ trong tư thế hỗn loạn. Lớp son phấn nhòe đi, mái tóc rối bời, không còn tiếng cười, không còn ánh mắt mê hoặc.
chỉ còn sự thật trần trụi của kiếp người. Khoảnh khắc ấy, Yasa chợt thấy trong lòng mình một cảm giác rất lạ. Không phải buồn, không phải đau, mà là trống rỗng. Một khoảng trống lớn đến mức mọi tiếng cười trước đó đều trở nên vô nghĩa. Anh nhìn căn phòng đầy vàng bạc, nhưng trái tim lại lặng như đứng giữa mùa đông. Anh nhìn những người đang ngủ, nhưng chưa bao giờ cảm thấy cô độc đến thế. Có lẽ bạn cũng từng trải qua cảm giác ấy. Một buổi tối rất muộn, sau khi hoàn thành hết công việc, con cái đã ngủ, điện thoại đã tắt, không còn ai nhắn tin, không còn điều gì phải bận tâm. Bạn ngồi một mình, căn phòng rất yên, nhưng trong lòng lại dâng lên một khoảng trống khó gọi tên. Bạn không thiếu tiền, không thiếu cơm ăn, không thiếu người quen, vậy mà lại thấy mình thiếu chính mình. Nhiều người sợ cảm giác ấy, họ lập tức bật tivi, mở điện thoại, lướt Facebook, xem TikTok, tìm một cuộc trò chuyện, lái xe ra đường, mua thêm một món đồ, đi thêm một chuyến du lịch, làm bất cứ điều gì chỉ để không phải đối diện với khoảng lặng. Nhưng họ không biết, khoảng lặng ấy chính là nơi tiếng nói của tâm hồn bắt đầu cất lên. Đức Phật từng chỉ ra rằng, nỗi khổ lớn nhất của con người không phải vì chúng ta không có đủ, mà vì chúng ta luôn tưởng rằng có thêm một chút nữa mình sẽ hạnh phúc. Thế là cả đời chúng ta chạy theo tiền, chạy theo danh, chạy theo người khác, chạy theo những tiêu chuẩn mà xã hội đặt ra. Cho đến một ngày quên mất mình chạy vì điều gì. Bạn có để ý không? Ngày còn trẻ, ta nói, cố gắng vài năm thôi. Vài năm ấy bỗng thành vài chục năm. Đến khi tóc bạc, sức khỏe không còn, con cái lớn, cha mẹ già yếu, ta mới nhận ra cuộc đời đã đi qua lúc nào chẳng hay. Điều đáng tiếc nhất không phải là chúng ta nghèo, mà là đã dành cả tuổi trẻ để xây một cuộc sống mà chính mình không có thời gian sống trong đó. Yasa cũng từng như vậy. Anh không nghèo, anh chỉ nghèo sự bình yên. Anh không thiếu của cải, anh chỉ thiếu một câu trả lời. Tại sao mình có tất cả mà vẫn thấy bất an? Câu hỏi ấy đưa anh đến gặp Đức Phật, không phải vì anh muốn trở thành một vị thánh, không phải vì anh ghét cuộc đời, mà vì anh muốn hiểu điều gì đang xảy ra trong chính tâm mình. Đức Phật không trao cho anh vàng bạc, không hứa ban phép màu. Ngài chỉ nhẹ nhàng nói về bản chất của khổ đau, rằng mọi thứ rồi sẽ đổi thay. Tiền bạc đổi thay, sắc đẹp đổi thay, danh vọng đổi thay, thân thể này cũng đổi thay. Nếu hạnh phúc của ta được đặt trên những điều luôn thay đổi, thì bất an là điều chắc chắn. Nghe đến đây, có người sẽ nghĩ, vậy phải bỏ hết tài sản sao? Không, đó là điều nhiều người hiểu lầm. Đức Phật chưa bao giờ dạy con người phải nghèo. Ngài chỉ dạy đừng để tâm mình nghèo. Ngài không bảo hãy từ bỏ cuộc sống. Ngài chỉ bảo hãy từ bỏ sự lệ thuộc vào cuộc sống. Đó là hai điều hoàn toàn khác nhau. Bạn vẫn có thể giàu, nhưng đừng để tiền quyết định giá trị bản thân. Bạn vẫn có thể thành công, nhưng đừng để địa vị trở thành danh tính duy nhất của mình. Bạn vẫn có thể yêu thương, nhưng đừng biến tình yêu thành sự chiếm hữu. Bạn vẫn có thể sở hữu rất nhiều, miễn là khi một ngày phải buông tay, tâm bạn vẫn còn bình yên. Có lẽ điều đáng sợ nhất không phải là mất tiền, mà là khi mất tiền, ta cũng đánh mất luôn chính mình. Không phải là mất chức vụ, mà là khi chiếc ghế không còn, ta chẳng biết mình là ai. Không phải là già đi, mà là cả đời chỉ chăm sóc khuôn mặt mà quên nuôi dưỡng tâm hồn. Và cũng không phải cái chết đáng sợ nhất. Điều đáng sợ hơn là sống hết một đời mà chưa từng một lần thật sự tỉnh thức. Có một điều rất thú vị. Sau khi gặp Đức Phật, Yasa không lập tức trở thành một con người hoàn toàn khác. Anh vẫn là Yasa, vẫn mang gương mặt ấy, vẫn sống trong cuộc đời ấy. Điều thay đổi không phải thế giới bên ngoài, mà là thế giới bên trong. Nhiều người vẫn nghĩ rằng giác ngộ là phải từ bỏ tất cả, từ bỏ tiền bạc, từ bỏ gia đình, từ bỏ công việc, từ bỏ cuộc sống.
Nhưng nếu nhìn sâu vào những lời dạy của Đức Phật, ta sẽ nhận ra một điều vô cùng quan trọng. Điều cần từ bỏ không phải là tài sản, mà là sự dính mắc vào tài sản. Không phải là địa vị, mà là cái tôi được xây dựng trên địa vị ấy. Không phải là tình yêu, mà là sự chiếm hữu núp dưới cái tên tình yêu. Bạn thử nghĩ xem, nếu một người có 10 tỷ đồng nhưng mỗi ngày đều sợ bị mất, ngủ cũng không yên, ăn cũng không ngon, lúc nào cũng nghi ngờ người khác, liệu người ấy thật sự giàu có không? Có lẽ họ chỉ là người đang được giao nhiệm vụ canh giữ tiền, còn người làm chủ lại chính là tiền bạc. Có một vị thiền sư từng nói một câu rất hay: nếu con mang một cục đá trên vai suốt 10 năm, thì lỗi không nằm ở cục đá, mà nằm ở việc con không chịu đặt nó xuống. Chúng ta thường trách cuộc đời quá nặng, nhưng ít ai tự hỏi có bao nhiêu gánh nặng là do chính mình không chịu buông. Có người mang theo một câu nói làm tổn thương mình suốt 20 năm. Có người giữ mãi một mối hận. Có người mãi tiếc nuối một cuộc tình đã kết thúc từ rất lâu. Có người không thể tha thứ cho chính mình vì một sai lầm trong quá khứ. Những chuyện ấy đã qua rồi, nhưng tâm vẫn ôm, và chính sự ôm giữ ấy biến quá khứ thành nhà tù. Đức Phật từng kể một câu chuyện. Có hai vị sư đang đi trên đường. Họ gặp một cô gái đứng bên bờ sông. Nước chảy xiết, cô không dám qua. Một vị sư bèn bế cô sang bờ bên kia rồi tiếp tục lên đường. Nhiều giờ sau, vị sư còn lại không nhịn được nữa. Ông nói: chúng ta là người tu hành, vì sao huynh lại ôm một cô gái? Vị rách kia mỉm cười: tôi đã đặt cô ấy xuống từ nhiều giờ trước, còn huynh vẫn mang cô ấy đến tận bây giờ. Đó không chỉ là câu chuyện của hai vị sư, đó là câu chuyện của tất cả chúng ta. Có những người đã làm tổn thương ta từ rất lâu, nhưng mỗi lần nhớ lại, ta lại đau như mới hôm qua. Không phải vì họ còn làm tổn thương ta, mà vì chính ta vẫn chưa chịu đặt họ xuống. Buông bỏ không phải là quên, buông bỏ là không để quá khứ tiếp tục điều khiển hiện tại. Yasa hiểu điều ấy. Anh hiểu rằng không phải vàng bạc khiến con người đau khổ, chính sự bám víu mới tạo ra đau khổ. Ngày nay, chúng ta cũng đang sống trong một thế giới đầy những sự bám víu như vậy. Có người bám vào danh tiếng, mỗi bài đăng đều phải thật nhiều lượt thích, mỗi bức ảnh đều phải hoàn hảo, mỗi lời khen đều trở thành thức ăn cho cái tôi. Đến khi không còn ai quan tâm, họ bắt đầu nghi ngờ giá trị của chính mình. Nhưng bạn có biết không, một bông sen không cần ai khen vẫn tỏa hương. Mặt trời không cần ai vỗ tay vẫn mọc mỗi sáng. Giá trị thật sự không nằm ở ánh mắt người khác, mà nằm ở ánh sáng bên trong chính mình. Có một doanh nhân từng hỏi một vị thiền sư: thưa thầy, con có rất nhiều tiền, nhưng càng có nhiều con càng lo, con phải làm sao? Thiền sư chỉ rót trà. Chiếc chén đã đầy, nhưng ông vẫn tiếp tục rót. Nước tràn ra ngoài. Doanh nhân vội nói: thầy ơi, đầy rồi. Thiền sư mỉm cười: đúng vậy, lòng tham cũng như chiếc chén này, không biết đủ thì có bao nhiêu cũng vẫn thấy thiếu. Chúng ta vẫn luôn nghĩ rằng người giàu nhất là người có nhiều nhất, nhưng Đức Phật lại nhìn khác. Người giàu nhất là người biết đủ. Biết đủ không có nghĩa là ngừng cố gắng, mà là không đánh đổi bình yên để đổi lấy những điều không bao giờ đủ. Bạn vẫn có thể làm việc, hãy làm bằng tất cả trách nhiệm, nhưng đừng biến công việc thành toàn bộ cuộc đời. Bạn vẫn có thể kiếm tiền, nhưng đừng để tiền quyết định lòng tốt của mình. Bạn vẫn có thể thành công, nhưng đừng coi người khác là bậc thang để bước lên, bởi luật nhân quả không bao giờ ngủ. Có những hạt giống không nảy mầm ngay, nhưng không có nghĩa là chúng biến mất. Một lời nói ác một ngày nào đó sẽ trở lại, một việc thiện nhỏ cũng sẽ trở về. Có khi không phải bằng tiền,
mà bằng sức khỏe, bằng sự bình an, bằng những người tốt xuất hiện đúng lúc, bằng một cánh cửa mở ra khi mọi lối đi đều khép lại. Có người hỏi, tại sao tôi sống tử tế mà vẫn gặp nhiều bất hạnh? Đức Phật chưa bao giờ nói, gieo nhân hôm nay, ngày mai sẽ có quả. Có những hạt giống phải rất lâu mới đơm hoa, như cây tre, nhiều năm đầu không lớn lên bao nhiêu, nhưng dưới lòng đất, bộ rễ vẫn âm thầm lan rộng, đến khi đủ thời gian, nó vươn lên rất nhanh. Cuộc đời con người cũng vậy, đừng vì chưa thấy quả ngọt mà nghi ngờ giá trị của việc gieo nhân lành. Có một người nông dân mỗi ngày đều tưới nước cho mảnh vườn. Người hàng xóm cười nhạo, ông chăm thế để làm gì, có thấy hoa đâu. Ông chỉ mỉm cười, tôi không tưới hoa, tôi tưới rễ. Rất nhiều người hôm nay chỉ chăm chăm nhìn vào kết quả mà quên nuôi dưỡng gốc rễ. Họ muốn con cái hiếu thảo nhưng chưa từng dành thời gian lắng nghe con. Muốn gia đình hạnh phúc nhưng lời nói mỗi ngày đều đầy nóng giận. Muốn được người khác tôn trọng nhưng lại luôn xem thường người yếu thế. Muốn cuộc đời bình yên nhưng trong lòng chất đầy hơn thua. Làm sao có thể gặt được trái ngọt khi hạt giống gieo xuống lại là gai nhọn? Yasa dần hiểu, mọi đau khổ đều bắt đầu từ tâm, và mọi bình an cũng bắt đầu từ tâm. Không ai có thể mang bình yên đến cho bạn. Không có món đồ nào bán bình yên. Không có số tiền nào mua được một giấc ngủ thanh thản. Không có chức vụ nào giúp trái tim thôi cô đơn. Điều con người cần nhất không phải thêm thật nhiều, mà là bớt đi. Bớt tham, bớt sân, bớt hơn thua, bớt so sánh, bớt những kỳ vọng không thực tế, bớt những nỗi sợ do chính mình tưởng tượng ra. Có lẽ điều đáng thương nhất của con người hiện đại không phải là làm việc quá nhiều, mà là không còn biết mình đang làm vì điều gì. Sáng thức dậy, vội vàng, chen chúc, làm việc, kiếm tiền, ăn vội, ngủ muộn, rồi ngày mai lặp lại y hệt. 1 tháng, 1 năm, 10 năm, 30 năm, đến khi dừng lại mới nhận ra mình đã sống như một cỗ máy. Có bao giờ bạn tự hỏi, lần cuối cùng bạn ngồi ngắm hoàng hôn là khi nào? Lần cuối cùng ăn một bữa cơm mà không cầm điện thoại là khi nào? Lần cuối cùng thật sự lắng nghe cha mẹ là khi nào? Lần cuối cùng ôm con mà không nghĩ đến công việc là khi nào? Cuộc sống không lấy đi hạnh phúc của chúng ta, chính sự vội vã đã lấy đi nó. Yasa không tìm thấy tự do vì anh rời khỏi cuộc đời. Anh tìm thấy tự do vì anh không còn để cuộc đời kéo mình đi như trước. Anh vẫn sống, nhưng mỗi bước chân đều tỉnh thức, mỗi lời nói đều cẩn trọng, mỗi việc làm đều xuất phát từ lòng từ bi. Anh hiểu rằng của cải rồi sẽ ở lại, danh vọng rồi sẽ tan, thân xác này rồi cũng trở về với cát bụi. Chỉ có những điều thiện lành ta đã gieo mới lặng lẽ đi cùng ta trên suốt hành trình của kiếp người. Và có lẽ đó mới là sự giàu có mà không ai có thể cướp mất. Đó là tài sản duy nhất, càng cho đi lại càng đầy thêm. Nếu hôm nay ai đó hỏi bạn một câu rất đơn giản, cuộc đời này cuối cùng bạn muốn có được điều gì? Có lẽ mỗi người sẽ có một câu trả lời khác nhau. Có người muốn thật nhiều tiền, có người muốn sự nghiệp vững vàng, có người mong gia đình bình an, có người chỉ ước một đời không bệnh tật. Tất cả những điều ấy đều rất đáng quý. Đức Phật chưa bao giờ bảo con người không được ước mơ. Ngài cũng chưa từng dạy rằng giàu có là điều xấu. Điều Ngài muốn nhắc nhở chỉ là đừng nhầm phương tiện thành mục đích. Tiền bạc chỉ là phương tiện để cuộc sống bớt nhọc nhằn. Danh vọng chỉ là phương tiện để tạo ra nhiều giá trị hơn. Nhà cửa chỉ là nơi che mưa, che nắng. Chiếc xe chỉ là phương tiện đưa ta đến nơi mình muốn đến. Nhưng rất nhiều người đã dành cả cuộc đời để bảo vệ phương tiện mà quên mất nơi mình thật sự muốn đi. Có một vị thiền sư từng hỏi các đệ tử,
Nếu một người ôm một khúc gỗ để vượt sông, khi đã sang đến bờ bên kia, người ấy nên đặt khúc gỗ xuống hay tiếp tục vác nó trên vai? Các đệ tử đều trả lời, tất nhiên là phải đặt xuống. Thiền sư mỉm cười, vậy tại sao các con lại mang theo những nỗi buồn, những lời xúc phạm, những thất bại và cả những vinh quang cũ suốt cả cuộc đời? Đó là điều rất lạ của con người. Chúng ta không chỉ giữ lấy những điều khiến mình đau khổ, mà đôi khi chúng ta còn bị trói buộc bởi chính những thành công của mình. Có người từng rất giỏi, đến khi tuổi tác lớn hơn, không chấp nhận được việc người khác vượt qua mình. Có người từng rất giàu, chỉ cần việc làm ăn đi xuống một chút đã cảm thấy cuộc đời sụp đổ. Có người từng được nhiều người ngưỡng mộ, đến khi không còn ai nhắc đến, họ thấy mình như đánh mất tất cả. Nhưng thật ra, điều mất đi không phải giá trị của họ, mà là hình ảnh mà họ từng bám chặt. Đức Phật dạy rằng mọi thứ trên đời đều vô thường. Vô thường không phải là một lời đe dọa, mà là một món quà. Bởi nếu không có vô thường, thì nỗi đau sẽ mãi mãi không kết thúc. Người bệnh sẽ mãi mãi đau, người nghèo sẽ mãi mãi nghèo, người tuyệt vọng sẽ mãi mãi tuyệt vọng. Chính vì mọi thứ đều thay đổi, nên hôm nay dù khó khăn đến đâu, ngày mai vẫn có thể khác. Có những cơn mưa, khi đang đứng dưới, ta cứ ngỡ sẽ chẳng bao giờ tạnh, nhưng rồi bầu trời vẫn sáng. Có những nỗi đau, ta từng nghĩ sẽ theo mình suốt đời, nhưng nhiều năm sau nhìn lại, ta mới hiểu chính nỗi đau ấy đã dạy mình trưởng thành. Yasa cũng vậy. Điều thay đổi cuộc đời anh không phải vì anh nhận được thêm điều gì, mà vì anh hiểu ra điều cần buông xuống. Buông sự kiêu ngạo, buông lòng tham, buông nỗi sợ mất mát, buông cái tôi luôn muốn chứng minh mình hơn người khác. Khi những gánh nặng ấy được đặt xuống, trái tim mới có chỗ cho bình an bước vào. Bạn biết không, có những người cả đời đi tìm hạnh phúc, nhưng lại tìm sai chỗ. Họ tìm trong tài khoản ngân hàng, trong ánh mắt ngưỡng mộ của người khác, trong những món đồ mới, trong những chuyến đi xa, trong những bữa tiệc đông người. Nhưng rồi khi trở về nhà, vẫn cảm thấy trống trải. Bởi hạnh phúc chưa bao giờ nằm ở nơi chúng ta đến, nó nằm ở cách chúng ta hiện diện. Có một ông lão sống trong một ngôi làng nhỏ. Tài sản của ông không nhiều, chỉ có một căn nhà cũ, một mảnh vườn, một chiếc ghế gỗ trước hiên. Chiều nào ông cũng ngồi đó, nhìn mặt trời lặn. Có người hỏi, ông không thấy cuộc sống mình quá đơn điệu sao? Ông cười hiền, mỗi buổi chiều đều khác, mỗi cơn gió đều khác, mỗi chiếc lá rơi đều khác. Chỉ có những người luôn chạy mới nghĩ cuộc sống đứng yên. Câu trả lời ấy nghe qua rất bình thường, nhưng nếu suy ngẫm, ta sẽ thấy trong đó là cả một bài học lớn. Con người không khổ vì cuộc sống quá ít, mà vì lòng mình luôn quá nhiều mong cầu, quá nhiều tính toán, quá nhiều so sánh, quá nhiều tiếc nuối, và cũng quá nhiều lo lắng về một ngày mai chưa đến. Nếu hôm nay bạn có thể ngồi ăn một bữa cơm cùng cha mẹ, xin hãy biết ơn. Nếu hôm nay vẫn còn một người gọi điện hỏi bạn đã ăn chưa, xin hãy biết ơn. Nếu hôm nay bạn vẫn còn đủ sức khỏe để đi làm, xin hãy biết ơn. Nếu hôm nay bạn còn có thể mỉm cười, xin hãy biết ơn. Bởi có những điều đến khi mất đi, con người mới biết mình từng giàu có đến nhường nào. Chúng ta thường nói, khi có thời gian, tôi sẽ về thăm cha mẹ. Khi ổn định hơn, tôi sẽ chăm sóc bản thân. Khi kiếm đủ tiền, tôi sẽ sống chậm lại. Nhưng cuộc đời đâu có hứa sẽ đợi. Có những lời yêu thương không còn cơ hội để nói. Có những cái ôm đã trở thành điều không thể. Có những cuộc gặp
hóa ra là lần cuối cùng mà khi ấy ta không hề biết. Vì vậy, đừng để mình sống như thể cuộc đời là vô tận. Mỗi sáng thức dậy đã là một món quà. Mỗi người còn ở bên ta đều là một nhân duyên. Đừng đợi đến lúc mất đi mới học cách trân trọng. Có người từng hỏi một vị thiền sư, làm thế nào để có một cuộc đời bình an? Vị thiền sư đáp, hãy bớt một điều. Người kia ngạc nhiên, bớt điều gì? Thiền sư mỉm cười, bớt nghĩ mình là trung tâm của mọi việc. Quả thật, rất nhiều nỗi khổ của chúng ta bắt nguồn từ chữ tôi. Tôi phải thành công hơn, tôi phải được công nhận, tôi phải thắng, tôi phải đúng, tôi phải có nhiều hơn người khác. Khi cái tôi quá lớn thì niềm vui trở nên rất nhỏ. Yasa hiểu rằng điều quý giá nhất con người có thể xây dựng không phải là tài sản, mà là một tâm hồn không bị hoàn cảnh điều khiển. Giàu không kiêu, nghèo không hèn, được khen không tự mãn, bị chê không oán giận, có không tham, mất không tuyệt vọng. Đó mới là tự do thật sự. Rồi một ngày, chúng ta ai cũng sẽ già đi, mái tóc sẽ bạc, bước chân sẽ chậm, đôi bàn tay từng khỏe mạnh rồi cũng đầy nếp nhăn. Đến lúc ấy, không ai hỏi bạn đã sở hữu bao nhiêu chiếc xe, không ai hỏi tài khoản ngân hàng từng có bao nhiêu con số, không ai hỏi bạn từng nổi tiếng đến đâu. Điều người ta nhớ là bạn đã sống như thế nào, bạn đã đối xử với người khác ra sao, bạn đã để lại bao nhiêu yêu thương, bao nhiêu lòng tử tế, bao nhiêu nụ cười và bao nhiêu bình an. Bởi cuối cùng, điều theo chúng ta không phải là của cải, mà là nghiệp mình đã tạo. Không phải những gì ta cất trong két sắt, mà là những gì ta cất trong trái tim. Không phải số tiền ta kiếm được, mà là số người từng được ta giúp đỡ. Không phải những lời ca ngợi, mà là những việc thiện âm thầm chẳng ai biết. Đó mới là hành trang thật sự của một đời người. Có lẽ sau khi nghe câu chuyện của Yasa, điều quan trọng nhất không phải là nhớ tên một nhân vật trong kinh Phật. Điều quan trọng là biết dừng lại vài phút để nhìn vào chính mình. Hãy thử tự hỏi, điều gì hôm nay đang điều khiển cuộc sống của tôi? Là tiền bạc, là sự hơn thua, là nỗi sợ, là sự kỳ vọng của người khác, hay là một tâm hồn bình an và tỉnh thức? Đừng vội trả lời, hãy để câu hỏi ấy ở lại trong lòng. Bởi đôi khi, một câu hỏi đúng có thể thay đổi cả cuộc đời. Nếu hôm nay bạn vẫn còn cảm thấy trống rỗng, xin đừng vội sợ. Biết đâu, đó không phải là dấu hiệu bạn đang mất đi điều gì, mà là tiếng gọi rất nhẹ của tâm hồn đang mời bạn quay trở về với chính mình. Bởi con người không được sinh ra chỉ để chạy theo vật chất, không được sinh ra chỉ để tích lũy, cũng không được sinh ra chỉ để hơn thua. Chúng ta được sinh ra để học cách yêu thương, để trưởng thành, để gieo những hạt giống thiện lành và cuối cùng để tìm thấy sự bình an ngay trong chính trái tim mình. Xin cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn luôn giữ được một trái tim an nhiên giữa những đổi thay của cuộc đời. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.